Bạn có thể nuôi bất cứ con vật nào trừ con này nếu như không muốn cả ngày chỉ có ra đồng cắt cỏ cho nó ăn, không là nó la banh cái nhà. Tự dưng nay trời mát, mới nhớ cái cảnh ngày xưa nắng nóng vẫn phải đi cắt cỏ nuôi con bọ ú, ứa nước mắt. Hồi ấy thấy người ta kháo nhau con này nó xinh, ngắm nó ăn thôi cũng thấy chữa lành rồi, thế là quất một con dễ thương lắm về nuôi. Mà có rẻ đâu, gần 10 triệu bạc. Nuôi được tầm tuần mới thấm mùi, tại vì nếu muốn nó luôn dễ thương thì bạn cũng phải cắt cỏ cho nó ăn liên tục. Mí không có gì bỏ mồm là gào hơn cả vẹt, mồm cứ quăng quác ra, lẳng đi thì tiếc tiền, để lại thì nửa đêm đòi ăn loạn lên, nghĩ cay ứa nước mắt. Nuôi con bọ mà tao tưởng đâu nuôi con bò, không đi làm còn phải điện về nhờ mẹ cắt cỏ cho nó ăn, dùng không nó la bành.